Bánh xèo Việt Nam vốn đã quen thuộc trên bản đồ ẩm thực thế giới với nhân tôm, thịt hay giá đỗ. Thế nhưng tại vùng đất này, thứ nhân bánh xèo dưới lớp bột vàng rộm kia có thể khiến ngay cả những thực khách sành sỏi nhất cũng phải ngỡ ngàng. Khi bóng tối chưa kịp tan trên phá Tam Giang, vùng đầm nước lợ lớn nhất Đông Nam Á, một ngày mới của người dân bản địa đã bắt đầu bằng những món quà vô giá của thiên nhiên. Những mẻ cá kình béo tròn mang vị mặn mòi của biển và ngọt lành của sông được vội vã đưa vào bờ. Chúng sẽ tỏa đi các chợ dân sinh, trong đó có chợ Làng Chuồng nằm bên cạnh đầm phá, nơi lưu giữ trọn vẹn hồn cốt, nét mộc mạc và nồng hậu của văn hóa chợ quê xứ Huế. Hãy cùng chúng tôi ngồi xuống đây giữa lòng chợ quê để lắng nghe hơi thở của đất trời Tam Giang. Để cảm nhận rõ hương vị bản địa nguyên bản của món bánh xèo cá kình độc nhất vô nhị, hành trình của chúng tôi bắt đầu từ trung tâm thành phố Huế, xuôi về hướng đông bắc khoảng 10 km. Chỉ mất chừng 20 phút chạy xe để hướng về làng An Truyền, tên gọi cổ xưa của làng Chuồng. Con đường dẫn về đầm Chuồng phẳng lặng, không chút quanh co, như chính tính cách mở lòng của người vùng nước lợ nơi đây. Một hành trình không quá dài, nhưng đủ đưa ta rời xa những nơi náo nhiệt của kinh thành, chạm vào vùng lõi của hệ sinh thái đầm phá Tam Giang. Năm giờ sáng, khi sương đêm còn giăng trên mặt nước, hàng chục chiếc thuyền của ngư dân và tiểu thương gặp nhau tại chợ nổi bên đầm phá Tam Giang. Báu vật được săn đón nhất ở đây là loài cá kình. Vì sao cá kình phá Tam Giang lại tươi ngon và đặc biệt đến thế? Câu trả lời nằm ở dòng nước. Nơi đây là vùng giao thoa giữa nước ngọt của những con sông xứ Huế và dòng nước mặn từ Biển Đông hòa quyện. Nguồn nước lợ giàu phù sa và các loại tảo đặc hữu biến nơi đây thành thiên đường dinh dưỡng. Cá kình ăn tảo quý ấy mà lớn lên, thịt của chúng săn chắc, béo ngậy, ngọt liệm mà không có một loại cá biển hay cá sông nào sánh bằng. Các loại bánh truyền thống Việt Nam rất ít khi dùng cá làm nhân bánh, nhưng người dân làng Chuồng đã tạo nên một ngoại lệ tuyệt tác. Điểm đặc trưng độc đáo của món ăn này chính là sự nguyên bản. Người Huế không lọc thịt, không bỏ xương, họ giữ nguyên vẹn con cá tươi. Không giống như bánh bèo, bánh nậm được làm sẵn trong góc bếp. Quy trình chế biến bánh xèo, hay ở Huế còn gọi là bánh khói cá kình, ở chợ Làng Chuồng là một không gian mở hoàn toàn. Thực khách có thể tự tay mua cá từ bến, mang vào sạp và nhờ các mẹ, các o đổ thuê với tiền công chỉ vài ngàn đồng.
trên những chiếc chảo gang nhỏ đen bóng vì thời gian. Dầu phộng vừa nóng già, những chú cá kình nguyên vẹn được thả vào chiên nhẹ. Ngay sau đó, một vá gạo trắng nhuyễn được xay từ vựa gạo quanh vùng, được lướt một vòng tròn hoàn hảo, ôm lấy trọn thân cá. Thêm một nhúm hành lá và giá đỗ ngọt thanh. Chiếc nắp vung nhôm đậy sập lại. Giờ đây, khi nhịp sống hiện đại đã hòa quyện vào chợ quê, những chiếc bếp than củi truyền thống dần bị thay thế bằng bếp ga. Nhưng những chiếc bánh xèo thì vẫn tròn vẹn. Lửa hừng hực bên dưới, hơi nước bị giam cầm bên trong, làm cá chín mềm từ ruột, trong khi lớp vỏ bánh bên ngoài bắt đầu khô lại và đạt độ giòn tan tối đa. Chỉ mất từ 2 đến 3 phút cho một nẻ bánh, một quy trình thô sơ nhưng tạo ra sự biến đổi vị giác hoàn hảo. Cái nước rồi đem theo. Chạm nó ngon chứ. Để thưởng thức bánh xèo cá kình trọn vẹn hương vị và trải nghiệm, bắt buộc phải ngồi ngay tại chợ làng Chuồng khi chiếc bánh vừa nhấc ra khỏi bếp còn bốc khói nóng, hôi hổi. Linh hồn giúp món ăn này thăng hoa chính là chén nước mắm ruốc, một loại nước mắm đặc trưng của xứ Huế, được ủ trượm từ ruốc biển tươi và thật nhiều ớt cây xé lưỡi. Bánh khói cá kình là phải ăn bằng tay. Cuộn miếng bánh giòn rụm cùng với chút rau cải xanh có vị cay nhẹ, vài cọng rau thơm vườn làng quê, chấm ngập vào chén mắm ruốc. Vị béo ngậy của vỏ bánh
thịt cá chín tới, ngọt liệm, hòa cùng vị ớt cay nồng. Và đây, phần thưởng cho những ai sành ăn nhất, bộ ruột cá kình. Khi cắn vào phần bụng cá, vị đắng thanh, nhẫn nhẹ của mặt cá vỡ ra, tan trên đầu lưỡi. Rồi lập tức động lại một hậu vị ngọt ngào, khó tả. Người dân Đầm Phá coi bộ ruột cá này như một vị thuốc an thần tự nhiên của đất trời, giúp điều hòa giấc ngủ và thanh nhiệt. Ngồi giữa không gian chợ quê tuyên náo, tiếng cười nói giòn tan của các mẹ, các o, tiếng xèo xèo của những chiếc bếp lửa đỏ rực xung quanh, ta mới hiểu vì sao món ăn dân dã này lại có sức sống bền bỉ đến thế. Nó không chỉ nuôi sống con người vùng Đầm Phá, mà nó chính là hơi thở, là linh hồn mộc mạc của một vùng đất cố đô, cổ kính. Ẩm thực Đầm Phá suy cho cùng không phải là thứ để trưng bày trong những không gian sang trọng hay nêm nếm bằng những công thức cầu kỳ. Nó sống, thở và ở lại trong lòng người nhờ chính sự thô mộc của vạn vật quanh mình. Giờ đây, chúng tôi nhường lại không gian này cho những thanh âm nguyên bản nhất của đất trời an truyền. Hãy nhắm mắt lại hoặc dõi theo từng nhịp lửa hồng để lắng nghe câu chuyện của đất, của nước, của lòng người xứ Huế đang reo vui trên những chiếc chảo gang. Hãy hòa mình cùng chợ quê xứ Huế và đừng quên bấm theo dõi kênh Hơi thở Việt Nam để đồng hành cùng chúng tôi trên mảnh đất hình chữ S này.
Anh quay mà đăng đăng hay hay cho bạn cho đăng vậy. Dạ. Cho còn ráo bụng khỏi bên nó đến nó là do ha. Hai bi bạn không? Phải là một cái. Bỏ đó bỏ nó cái đường này có lúc. Phụ nước đó. Mẹ đi chợ bán gì đó? Bà hem bia Honda đi. À cái bả bia hả? Bà bia nữa. Dạ, bả bia Honda để cho vịt ăn. Vịt ăn. Dạ, chúc bạn khỏe ạ. Cảm ơn. Chuối. Tại đâu mình sẽ ăn, tại đâu cảm thôi. Cái canh đâm chua đây, cái đâm ngon. Canh ngon hả? Canh không phải cái bài chi? Cả nấu canh thối rồi, thơm ngon. Cả mua lên một bơi tắt một lên luôn. Canh này chúa rồi. Dạ. Canh này rồi mình sao? Tao Chả đổi đã chưa? rồi đấy. Làm đi. Làm nghe về rồi. Còn đi. Lên một cái đôi, lên ăn nhất nắp. Chứ khỏi rồi chứ men khỏi rồi men bóng lông và làm men dễ mắng nữa. Mày vừa được à? Con mày tốt nói rồi. Em cũng làm mấy hai cái ăn đi. Chả đẹp đâu. Chả thịt đen. Cho chuối đây. Có một chút đó.
Con cá này là tên gì gì? Chả Cà lạc. lạc, trái cà xím, trái cà ngư. Trái cà ngư. Đây là hai con này là lạc hết. Hai con này cà lạc. Đẹp chưa? Tôm gừng Đẹp ạ. đây là bạn tôm gừng. Đây là cá ngừ hả chị? Đưa tiền cho chị cúng. Đưa 28. Phim thì bạn thật là cho chị tôi cô. Con đôi tay đôi chân cặp mắt nó ngon nó ngon. Tiếp cháu cài hết. Thơm lắm, ngon lắm. Phải không dọn bánh này. Ăn đi chơi hình đế. Lên bay.